Bây giờ tôi làm gì thì em mới chịu yêu tôi đây? Ủa? Bây giờ tôi làm gì thì em mới chịu yêu tôi đây? Bây giờ tôi làm gì thì em mới chịu yêu tôi đây? Bộ anh nghĩ là anh có tiền là anh có được chứ. Tôi làm gì thì em mới chịu yêu tôi? Bộ anh nghĩ là anh có tiền là anh có được chứ. Bây giờ tôi làm gì thì em mới chịu yêu tôi đây? Bộ anh nghĩ là anh có tiền là anh có được chứ. Bây giờ tôi làm gì thì em mới chịu yêu tôi đây? Bộ anh nghĩ là anh có tiền. Làm gì thì em mới chịu yêu tôi? Bộ anh nghĩ là anh có tiền là anh có được tôi sao? Đừng có học. Lúc anh có tất cả. Lộn ra. Lúc anh có tất cả thì anh sẽ không bao giờ có được trái tim của tôi. Vì vậy không. Anh chị đừng có đi nước này nè. Cô im, đừng làm phiền. Cô im, đừng. Trời ơi, sao cái đoạn này nó khó quá à.